Ở sao cho vừa lòng người, ở rộng người cười, ở hẹp người chê, ở đời phải phải vân vân, cây đa cậy thần, cây cậy cây, cây đa cậy thần, thần cậy cây đa. Người mà phi nghĩa đừng chơi, của mà phi nghĩa mấy mươi chớ mong. Quý chi một nải chuối xanh, năm bảy người dành cho mũ dính tay. Ruộng hoang người ta khẩn còn thành, huống chi ruộng thuộc sao đành bỏ hoang. Rủ nhau xuống biển bắt cua cua kẹp bắt rùa rùa bơi. Rủ nhau đi bé rành rành, rành rành không bé bé nhành mẫu đơn. Sông sâu còn có kẻ dò, lòng người nham hiểm ai đo cho cùng. Sông sâu ngắn, sông sâu xào ngắn khôn dò, người khôn ít nói khôn đo tất lòng. Trăng mờ còn tỏ hơn sao, dẫu rằng núi lở còn cao hơn đồi. Trăm năm ai chớ bỏ ai, chỉ theo nên gấm sắt mài nên kim. Thương nhau nước đục cũng trong, ghét nhau nước chảy giữa dòng cũng dơ. Gừng già gừng rụi gừng cay, anh hùng càng cực càng dày nghĩa nhân. Thương thay con cuốc giữa trời, dẫu kêu ra máu có người nào hay. Thuyền không bánh lái thuyền quay, em không cha mẹ ai bày em nên. Trồng cây cũng muốn cây xanh, nuôi con cũng muốn con thành thật ra. Trời mưa bong bong phập phồng, mẹ đi lấy chồng con ở với ai. Chẳng thà ăn xăng ăn khoai, không ở giường ghẻ oai tai lang giềng. Tiếc vàng đổ lộn với thau, tiếc con chim phượng xuông bầu le le. Thế gian lắm chuyện khôi hài, hễ ăn được cá tinh bài bỏ nơm. Tầm dương tơ nhện cũng dương tơ, mấy đời tơ nhện được như tơ tầm. Dài mang túi bạc kè kè, nói quay nói qua người ta, người nghe ầm ầm. Trong lưng chẳng có một đồng, lời nói như rồng cũng chẳng ai nghe. Dài mang túi bạc kè kè, nói quay nói qua người nghe ầm ầm. Trong lưng chẳng có một đồng, lời nói như rồng cũng chẳng ai nghe. Thua thì thua mẹ thua cha, ca sinh một lứa ai mà thua ai. Thương ai thương cả đường đi, ghét ai ghét cả tông chi họ hàng. Chí khôn sắp để giả này, có công mại sắc có ngày nên kim. Thế gian chẳng ít thì nhiều, không dưng ai dễ đặt điều cho ai. Thương thì củ ấu cũng tròn, không thương thì quả bù hòn cũng vuông. Tranh quyền cướp nước chi đây, coi nhau như bát nước đầy lạ hơn. Thế gian họ nói không lầm, lửa tuy vóc chăng vụng cầm cũng đem. Trách người một trách ta mười, bởi ta bạc trước cho người tệ sao. Thà
gần ăn bát cơm gạo còn hơn ca thịt nói nhau nặng lời. Thà gần ăn nửa quả hồng còn hơn ăn cả chùm sung chát lè. Trong chùa ai gánh thì thùng, của chung ai khéo dậy dùng thành riêng. Mèo quang lại mập lại gặp mèo quang, anh đi ăn trộm gặp nạn mốt khoai. Trai tứ chiến gái giang hồ, gặp nhau mà nổi cơ đồ cũng nên. Tiền thời lấy thúng mà đông, đạt thời xếp núi chưa mong gái này. Lạ thay con cá thờn bơn, nằm trên bãi cát đợi cơn mưa cào. Vì sông nên phải lụy thuyền, những như đường liền ai phải lụy ai. Kim vàng ai nỡ uống câu, người khôn ai nỡ nói nhau nặng lời. Dịch chê lúa lép không ăn, chuột chê nhà trong ga nằm bụi tre. Xưa nay thế thái nhân tình, trẻ vui bạn trẻ già cho ăn bạn già. Yêu nhau xé lụa mây quần, ghét nhau kể nở kể nặng nhau ga. Yêu ai thì nói quá ưa, ghét ai nói thiếu nói thừa như không. Yêu nhau giảng sự chẳng nề, 100 chỗ lịch cũng kê cho vừa. Yêu nhau mọi việc chẳng nề, dù trăm chủ lịch cũng kê cho bằng. Ai qua phố nhổn phố la, đừng dừng chân ăn miếng trà dạ, chả dài thơm ngon. Ngọt thay cái quả cam tròn, vừa thơm vừa mát hãy còn ở canh. Ai về Hà Tĩnh thì về, mặc lụa chợ Hà uống nước chè hương sen. Ai về Hà Nội nước ngược Hồng Hà, buồm giông ba ngọn vui đà nên vui. Ai về thăm huyện Đông Ngàn, ghé thăm thành ốc chùa vàng tiên xây. Ai về Tuy Phước ăn nem, ghé thăm Hưng, ghé thăm Hưng Thành mà xem tháp Chàm. Ai đua sông trước thì đua, sông sau có miếu thờ vua thì đừng. Áo thiền cởi lại linh sang, phất đà thoát nợ trần hoàng lên tiên. Miếu đền còn dấu cố duyên, sử sanh bia đá tiếng truyền từ xưa. Niên hương quả phụng thờ, đời đời khang thái ơn nhờ hùng long. Bóng đèn là bóng đèn qua, ai về dùng bưởi với ta thì về. Dùng bưởi có lịch có lệ, có sông tắm mát có đề xeo can. Buổi khi tiên nữ chùa thầy, đẹp thì tuyệt đẹp chưa tày chùa hương. Bởi đầm được gia hội thầy, vui thì vui vậy chẳng tày rã la. Bao giờ lấp ngã ba chanh, để ta gánh đá xây thành cổ loa. Bắc cạn có suối đáy vàng, có hồ ba bể có nàng áo xanh. Bình Định có núi Vọng Phu, có đầm thì nại có cù lao xanh. Em về Bình Định cùng anh, được ăn bi đỏ nấu canh nước dừa. Chiều chiều ra chợ Đông Ba, ngó về hàng bột trong ga hàng đường. Nhìn mai ngắm liễu xem hương, cô nào đẹp nhất xin nhường cho tôi. Chẳng vui
tôi cũng thể hội thầy, chẳng trong cũng thể hồ tây sứ đoài. Gửa chân đi hang đi hài, gửa chân đi đất chẳng hoài gửa chân. Cầm như bác mẹ chẳng xin thì em ở, thì em ra ở Giang Ninh cho rồi. Chợ Vinh bán áo con trai, Chiều Sơn bán nón Mậu Tài bán kìm. Cổ Loa là đất đê kinh, trong ga lại thấy tòa thành tiên xây. Ai lên Phú Thọ thì lên, lên non cổ tích lên đền Hùng Vương. Đền này thờ tổ Nam Phương. Cổ Loa thành ốc khác tường, trải bao năm tháng nẻo đường. Còn đây có bà triệu tướng, dân lệnh trời ga chỉ dôi một ngà. Dựng cờ mở nước, lệnh truyền sao trước theo gót bà Dương. Còn ơi nhớ lấy lời cha, gió to sông cả đừng qua sông rừng. Cơm ăn mỗi bữa một lưng, bao giờ gánh đá ông đặng cho rồi. Cơm ăn mỗi bữa một giây, bao giờ gánh đá cho rồi ông đặng. Làng giặc ăn cổ ông nghè, làng giận làng chè kêu đá ông đăng. Chiều chiều án liền chuông mây, cảm thương chú Lía bị dây trong thành. Có chàng công trang họ Đinh, dựng lũy ba đình trong giặc, trong đánh giặc Tây. Cơ mưu dũng lược ngay tày, chẳng quản đêm ngày vì nước nó toan. Dù giận đất nước chẳng còn, dù nghĩa vẹn toàn muôn thuở không phai. Chiều chiều trước bên dân lâu, ai ngồi ai câu ai sầu ai thảm. Ai thương ai cảm ai nhớ ai trông, thuyền ai thấp thoáng bên sông. Đưa cầu máy đẩy chạnh lòng nước non. Đố ai tắt bể trong khê, tắt sông Bồ Đề trăng tròn mấy đêm. Đố ai lượm đá quăng trời, đang gầu tắt biển ghẹo người trong trăng. Đông đa gia hội hai cầu, có chùa Diệu Đế bốn lầu hai chuông. Đường lên đường về xứ Lạng Mù xa, có về Hà Nội với ta thì về. Đường thủy thì tiếng thuyền bè, đường bộ cứ bên Bồ Đề mà sang. Đại hoàng phong cảnh hữu tình, của nhiều đất rộng trai xinh gái tài. Đất thừa thiên quế trai hiền gái lịch, non xanh nước biếc điện ngọc đèn gồng. Tháp bảy tầng thanh miếu chùa ông, chuông khua Diệu Đế, chuông khuya Diệu Đế trong rung tam hòa. Cầu Trường Tiền 12 nhịp bắc qua, tả thanh long khủ bạch hổ đợi khách Âu ca Thái Bình. Đông thành là mẹ là cha, đôi cơm gánh áo khỉ ra đông thành. Đồng Đăng có phố Kỳ Lừa, có nàng Tô Thị, có chùa Tam Thanh. Đời vua Thái Tổ Thái Tông, dắt con bế con bồng con mang. Ai lên biển Thượng Lam Sơn, nhớ Lê Thái Tổ chặn đường quân Minh. Đục cùng giữ lấy tông, đục cùng thì giữ lấy tông. Đục lông cán gãy còn mong nổi gì. Đường đi chính xa sông con, hỏi thăm ông Hường hiểu hay còn hay không. Ngó vô Linh Đồng mây mờ, nhà ông Nguyên Soái dựng cờ đánh Tây.
gió đưa cành trúc la đà, tiếng chuông chân vũ canh gà thò sương, mịt mù khói tỏa ngàn sương, nhịp chày yên thái mặt gương tơ hồ, mặt gương tây hồ, gân ông khen hộ cốm dòng, khen chồng bạch hạt cho lòng ai vui, nhát trong lên chốn kinh đô, kìa đến quan thánh họ hồ hoàng gươm, giặc nổi tỉnh bắc tỉnh đông, còn các tỉnh nhỏ cũng không yên rồi, đồn gần mấy tỉnh đàng ngoài nó bắt theo đạo dung rời tay chân, rụng rời tay chân, Gò Công anh dũng tuyệt vời, ông Trương đám lá đổi trời đánh tay, Vĩnh Long có cặp rồng vàng, nhất Bùi Hữu Nghĩa nhì Phan Tuấn Thần, Hải Vân bát ngát nghìn trùng, Hòn Hồng ở đây là trong vịnh hàng, xưa nay qua đây còn thuyền, lối đi lô giảng thẳng miền ra khơi, hỡi cô thắt lưng bao xanh, có về An Phú với anh thì về, hồ tĩnh tâm vào sen bách diệp, đất hương cần ngọt quýt cơm thơm cam, làng tôi có lũy tre xanh, có sông Tô Lịch uốn quanh xóm làng, bên bờ vải nhãn hai hàng, dưới sông cá lội từng đàn tung tăng, lại trời cho cả gió lên, cho cờ vua Bình Định bay trên kinh thành, Lê còn thì chỉnh cũng còn, Lê mà sụp đổ chỉnh không vẹn tuyền, muốn ăn bông sung mâm kho thì vô Đồng Tháp ăn no đã thèm, Đồng Tháp mười cỏ bay thẳng cánh, nước tháp mười lấp lánh cá tôm, một xin rửa sạch nước nhà, hai xin đem lại nghiệp xưa họ Hùng, ba khéo quen ức lòng chồng, bốn xin vẹn vẹn sở công linh này, nước giếng vàng vừa trong vừa mát, nâu chợ chùa nhộm lại lâu phai, lá cửa nhượng khoai một bài, khuyên ai về huyện Cẩm kêu một mai tiếc thầm, nhà bè nước chảy chia hai, ai về gia đình Đồng Nai thì về, nhớ đời thứ sau Hùng Vương, ân sai hai tam tướng cường nữ nhung, xâm cương cậy thế khoe hùng, kéo sang đóng chặt một thành Vũ Ninh, trời cho thanh tướng giáng sinh, giáng về phù đồng ẩn mình ai hay, mới lên ba tuổi thơ ngây, thấy vua cầu tướng ngày rày ra quân, ngồi gọi sư Phan Bảo ân cần, gươm vàng ngựa sắt để binh tức đề binh tức thì, Thanh Dương khi ấy ra quy, nửa ngày xâm xét tứ bề giặc tan, nhớ xưa đương buổi chiều hùng, Vũ Ninh đổi đám bụi hồng nẻo xa, trời thương bách Việt Sơn Hà, trong cơn thảo mang nảy ra kỳ tài, lên ba đang tuổi anh tài, roi ngựa sắt ra quay trận tiền, một phen khói lửa dẹp yên, sóc sơn nhẹ gót thần tiên lên trời, nay mừng đời chỉ trung hưng, giao văn mở rộng mặt rộng chỉ an,
đất thiên khí thủy lam sơn, trời sinh thánh chúa long nhan khác thường. Tiền là tiền nhật đăng quang, hưng là hưng phục lê hoàng nghiệp xưa. Hối lành cá nước duyên ưa, chúa ông kể cả trời đã giáng sinh. Kỷ cương là chính triều đình, nội hiến ngoại hình thêm đảng quy mô. Nguyễn ra rồi Nguyễn lại về, chúa Trịnh mất nước, vua Lê khó còn. Đầu cha lấy làm chân con, 14 năm tròn hết số thì thôi. Anh đi theo chú Tây Sơn, em về cày cuốc mà thương mẹ già. Nhớ ai nhớ mãi nhớ hoài, nhớ người tráng sĩ gươm mài dưới trăng. Nhâm ngọ thì có sao đuôi, đến năm Quý Mùi giặc liền phá gà. Nhà vua thân ở Lan xa, để Tây ăn cướp trứng gà của dân. Tiếng đồn tu đình coi tân tình sông con, vì nghe vua Đồng Khánh nên non mất đầu. Non kia ai đắp mà cao, sông kia ai bơi, ai đào mà sâu. Nước non là nước non trời, ai phân được nước, ai dời được non. Ngồi rỗi mây tui đựng trời, đang phên chân do giết voi xem dò. Ngồi rỗi vác thước đi đo, đo từ núi sở đo qua chùa thầy. Quê em có dải sông Hàn, có hòn non nước, có hang sơn trà. Giống David à? Ở đâu năm cửa nàng ơi, sông nào sao khúc nước chảy xuôi một dòng. Sông nào bên đục bên trong, núi nào thắt cổ bộ bồng mà còn thanh sinh. Trên nào thiên nhất tỉnh thanh, ở đâu lại có cái thành tiên mây. Ở đâu là chính từng mây, ở đâu năm nước, ở đâu nhiều vàng. Chùa nào mà lại có hang, ở đâu lâm gỗ thời nàng biết không. Ai mà xin lấy túi đồng, ở đâu lại có con sông Ngân Hà. Nước nào dệt gấm theo hoa, ai xin ra cửa ra nhà nàng ơi. Thì ai đổi ra da trời, thì ai chỉ thủy cho đời được yên. Anh hỏi em trong bấy nhiêu lời, xin em giảng rõ từng nơi từng người. Chúa, chúa thành Hà Nội năm cửa chàng ơi, sông Lục Đầu sau khúc nước chảy xuôi một dòng. Nước sông Thương bên đục bên trong, núi Đức Thánh Tạng cắt cổ bồng lại có thanh sinh. Đề sông Thiên nhất tỉnh thanh, ở trên tỉnh Lạng có thành tiên xây. Trên trời có chín tầng mây, dưới sông năm nước, núi này lâm vàng. Chùa Hương Tích có lại mà lại có hang. Trên rừng năm gỗ thời chàng biết không, ông Nguyễn Minh không xin được túi đồng. Trên trời lại có con sông Ngân Hà, nước Tàu dệt gấm theo hoa. Ông Hữu Sào xin ra cửa xa nhà chàng ơi, bà nữ hoa đội đa giá trời. Vua Đại Vũ chỉ thủy cho đời yên vui. Anh hỏi em trong bấy nhiêu lời, xin em giảng rõ từng nơi từng người. Rủ nhau đi thăm hồ sen, nước trong bóng mát hư.
thương sen cạnh mình.